Chào bạn, bạn có biết có một khái niệm gọi là chiến tranh chiếm lĩnh nhận thức không? Nói đơn giản là tận dụng công cụ truyền thông để thao túng nhận thức của con người, làm nhận thức của con người đi theo một hướng cố định mà không thể nhìn rõ vào thực tế. Và tác giả Ngô Trung Hiếu từng có cảnh cáo người Việt rằng chiến tranh chiếm lĩnh nhận thức sẽ làm người ta đi theo một số thiên kiến và không thể chấp nhận việc thực tế tồn tại trái ngược với niềm tin của mình và dễ dàng sa vào những lập luận vòng vo để bảo vệ niềm tin của mình tới cùng. Nói đơn giản là không thể cởi mở nhìn rõ thực tế, chỉ có thể sống trong thế giới nho nhỏ của mình làm công ích trong diễn. Và bây giờ Trung Quốc đang triển khai chiến tranh chiếm lĩnh nhận thức để phá vỡ ý chí chiến đấu của người Đài Loan. Theo tác giả Miles Yu, ông ấy được coi là Hán Giang lớn nhất từng tại Trung Quốc có tạo ra 3 quan niệm sai lầm để thao túng nhận thức của người Đài Loan. 3 quan niệm sai lầm đó là: 1. Nếu Trung Quốc đánh Đài Loan, nước Mỹ sẽ không hỗ trợ Đài Loan. 2. Trung Quốc đánh Đài Loan là bất đắc dĩ, tại vì nếu không đánh thì Đài Loan sẽ độc lập. 3. Nước Mỹ đang tận dụng Đài Loan để cạnh tranh với Trung Quốc. Thưa quý vị, nếu 3 khái niệm sai lầm này có hiệu quả, vấn đề chủ yếu không phải là vì thủ đoạn tuyên truyền của Trung Quốc rất khéo léo, chủ yếu là vì bản thân người Đài Loan thiếu tính chủ thể, nói đơn giản là thiếu lòng yêu nước, thậm chí có thể nói rằng không biết đất nước mình là cái gì, cho nên mới sẽ bị thao túng. Mình từng có quan sát tâm lý người Đài Loan trong một khoảnh khắc gần khi mình đang du học ở Đài Loan. Khi đó là từ năm 2004 đến 2012. Khi đó trong cuộc bầu cử ở Đài Loan luôn luôn có ngôn luận là chỉ trích nhà chính trị không yêu Đài Loan. Nếu được trúng cử thì sẽ bán ra lợi ích Đài Loan cho Trung Quốc. Và có nhiều nhà chính trị cần làm nhiều thứ hay nói nhiều thứ để chứng minh bản thân mình là yêu Đài Loan. Sự yêu mến Đài Loan trở thành một khẩu hiệu thiết yếu trong cuộc bầu cử Đài Loan. Khi đó mình chỉ cảm thấy kỳ lạ. Tại sao nhà chính trị phải đặc biệt nhấn mạnh bản thân mình yêu mến Đài Loan? Họ là sinh ra và trưởng thành ở Đài Loan, liệu rằng họ sẽ không tự nhiên yêu mến Đài Loan? Bây giờ nhìn lại và theo quan sát của mình về tâm lý của một số người Đài Loan bây giờ, mình phải trách nhiệm rằng văn hóa Trung Hoa thực sự thiếu ý thức quốc gia, rất khó để tạo nên một lòng yêu nước, nhiều nhất chỉ có thể tạo nên một lòng sùng nước, tức là thấy mình là một trung tâm văn hóa, không có ý thức quốc gia. Người ta xây dựng một quốc gia là vì muốn tạo nên một trật tự xã hội, bảo vệ cuộc sống mà mình muốn, và không phải là vì muốn quảng bá một văn hóa nào đó. Quảng bá một văn hóa nào đó, đó là công việc của giáo hội. Có nhiều người Đài Loan thực sự thiếu ý thức quốc gia, có một ý tưởng cho rằng mình là một trung tâm văn hóa, cho nên không có quyết tâm bảo vệ cách sống của mình. Bây giờ chúng ta từng cái xem xét 3 khái niệm sai lầm mà do Trung Quốc quảng bá. Đầu tiên, nếu Trung Quốc đánh Đài Loan, nước Mỹ sẽ không hỗ trợ Đài Loan. Nếu có một ai nào đó bị khái niệm này ảnh hưởng, sẽ nghĩ rằng đúng rồi đó, nước Mỹ sẽ không hỗ trợ Đài Loan, cho nên bây giờ người Đài Loan không nên chống cự Trung Quốc, tránh sự hy sinh, tranh chiến trận. Người Đài Loan nên tránh sự hy sinh, tranh chiến trận. Thế nếu Trung Quốc chiếm lĩnh Đài Loan rồi, điều rằng thì sẽ không có hy sinh nữa. Nếu Trung Quốc thống nhất với Đài Loan một cách hòa bình thì cách sống của người Đài Loan điều rằng sẽ được đảm bảo không bị thay đổi. Họ sẽ không mất đi sự tự do. Chính phủ Trung Quốc sẽ cho phép người Đài Loan bầu cử nhà lãnh đạo của mình. Để người Đài Loan tự trị, không có khả năng. Người Trung Quốc ở các địa phương đều không thể tự trị, làm sao mà người Đài Loan có thể tự trị? Nhìn vào tình hình Hồng Kông bây giờ ta có thể khẳng định điều đó rồi. Sự thật rất rõ ràng, nhưng mà vẫn có một số người Đài Loan muốn thống nhất với Trung Quốc. Thế các bạn có biết vì sao không? Nói đến đây, mình phải nói rõ một điều trước. Mình là người Malaysia, mình không có tư cách đại diện người Đài Loan hay người Trung Quốc kêu gọi họ nên thống nhất hay không. Đó là lựa chọn của họ. Trong video hội viên hôm nay, mình nói về tâm lý của người Đài Loan là vì nêu ra một hiện tượng của văn hóa Trung Hoa, không có mục đích truyền bá bất cứ quan điểm chính trị. Mình tin rằng hội viên của mình có trí tuệ đầy đủ để phân biệt rõ ràng. Quay trở về tâm lý của những người Đài Loan hy vọng có thể thống nhất với người Trung Quốc. Thật ra, họ là tin rằng bây giờ Trung Quốc ta không nhấn mạnh chủ nghĩa cộng sản nữa, mà là nhấn mạnh văn hóa truyền thống. Và nhắc đến văn hóa truyền thống, tất nhiên là người Đài Loan có kế thừa văn hóa truyền thống một cách tốt hơn người Trung Quốc.
Tại vì người Trung Quốc từng có trải qua đại cách mạng văn hóa, cho nên họ tin rằng nếu Đài Loan thống nhất với Trung Quốc rồi thì người Đài Loan và người Trung Quốc sẽ không có lý do thù kết với nhau nữa. Và người Trung Quốc sẽ có thể bình tĩnh nhìn vào người Đài Loan và sẽ tự nhiên phát hiện người Đài Loan thực sự là truyền thống hơn người Trung Quốc, cũng là văn minh hơn người Trung Quốc. Vì vậy, người Trung Quốc sẽ tất nhiên học hỏi người Đài Loan. Người Đài Loan sẽ trở thành gương mẫu của toàn Trung Quốc. Họ tin rằng trước khi thống nhất, Đài Loan là một đối thủ của Trung Quốc. Sau khi thống nhất, Đài Loan sẽ trở thành gương mẫu của Trung Quốc. Những người Đài Loan nghĩ vậy, thật ra có một chủ nhà trung tâm, tức là tin rằng văn hóa Trung Hoa là một trung tâm, và trung tâm này là ở Đài Loan mà không phải là ở Trung Quốc. Tại vì Đài Loan có kế thừa và gìn giữ văn hóa Trung Hoa nhiều hơn Trung Quốc. Và ngay cả Trung Quốc thống nhất với Đài Loan rồi cũng không thể thay đổi một chuyện nào. Đài Loan vẫn là trung tâm của văn hóa Trung Hoa. Theo mình, những người Đài Loan hình như quên mất một sự thật là trong lịch sử Trung Quốc, cái nào là truyền thống, cái nào là chính thống, không phải do những người thực sự hiểu biết truyền thống quyết định, mà là do những người có quyền lực quyết định. Minh Thái Tổ hoàn toàn không có năng lực viết bài như Sĩ Phu, nhưng ông ấy là hoàng đế. Khi ông ấy nhìn thấy trong mình tờ có một câu nói cho rằng nếu quân chủ thấy bè tôi là cỏ thì bè tôi sẽ thấy quân chủ là kẻ thù. Ông ấy hạ lệnh xóa bỏ câu này trong phiên bản chính thức của sách mình tờ. Không chỉ có xóa bỏ câu này, cũng có xóa bỏ 170 câu văn khác. Nếu Trung Quốc thực sự thống nhất Đài Loan, mình đoán khả năng cao là người Trung Quốc sẽ trở thành gương mẫu của người Đài Loan. Người Đài Loan sẽ bị bắt buộc thay đổi cách sống của mình để phối hợp với người Trung Quốc. Nếu không muốn cách sống của mình thay đổi, thì người Đài Loan chỉ có một lựa chọn, đó là chống cự Trung Quốc. Dù nước Mỹ sẽ hỗ trợ hay không, họ đều nên chống cự. Trừ phi họ thực sự ngưỡng mộ cách sống của người Trung Quốc bây giờ. Tiếp theo, quan niệm sai lầm thứ hai, Trung Quốc đánh Đài Loan là bất đắc dĩ. Tại vì nếu không đánh thì Đài Loan sẽ độc lập. Đối với những người Đài Loan sẽ bị quan niệm sai lầm này ảnh hưởng, theo mình, họ thật ra có cố chấp với một gia đình cho rằng sự độc lập là chuyện xấu, thống nhất là chuyện tốt. Họ là nghĩ rằng bây giờ Đài Loan không thống nhất với Trung Quốc chỉ là vì bây giờ không phải là thời cơ. Phải chờ đến Trung Quốc đã dân chủ hóa rồi, giống như Đài Loan rồi, Đài Loan mới sẽ thống nhất với Trung Quốc. Cho nên nếu bây giờ có một số người Đài Loan muốn hoàn toàn độc lập thì Trung Quốc đánh Đài Loan cũng là xứng đáng. Dù sao, độc lập là chuyện xấu, thống nhất là chuyện tốt. Tại sao độc lập nhất định là chuyện xấu? Tại sao thống nhất nhất định là chuyện tốt? Ok, nếu bây giờ Đài Loan đã là một bộ phận ở Trung Quốc rồi, chế độ chính trị ở Đài Loan là hoàn toàn giống với chế độ chính trị ở Trung Quốc, giống như tình hình của Đài Loan trong nhà Thanh. Và trong tình hình này, người Đài Loan yêu cầu độc lập, đó chắc chắn sẽ gây ra chiến tranh. Nhưng mà tình hình bây giờ là Đài Loan đã có thực hiện chế độ chính trị của riêng mình nhiều năm rồi, đã 70 năm rồi. Và bây giờ vẫn còn một số người Đài Loan muốn trở Trung Quốc dân chủ hóa và sau đó thống nhất với nó. Tư tưởng thống nhất của họ thực sự rất mạnh. Đã có độc lập 70 năm một cách thực tế rồi. Chỉ là trên pháp luật, quốc hiệu của Đài Loan vẫn là Trung Hoa Dân Quốc, không phải là Đài Loan Quốc. Và trong hiến pháp của Trung Hoa Dân Quốc, lãnh thổ của nó bao gồm Trung Quốc bây giờ, cho nên trên pháp luật có hai cái Trung Quốc, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa và Trung Hoa Dân Quốc. Hai bên đều có quyền lợi thu hồi đối phương. Nếu Đài Loan bỏ qua quốc hiệu của Trung Hoa Dân Quốc thì Trung Quốc sẽ mất pháp lý thu hồi Đài Loan nữa. Trung Quốc đánh Đài Loan là bất đắc dĩ, tại vì nếu không đánh thì Đài Loan sẽ độc lập, sẽ xây dựng một Đài Loan Quốc, bỏ qua quốc hiệu Trung Hoa Dân Quốc. Thế nếu Đài Loan cứ duy trì quốc hiệu Trung Hoa Dân Quốc, liệu rằng Trung Quốc sẽ không đánh Đài Loan? Liệu rằng họ trách nhiệm có một chính quyền độc lập ở bên cạnh mình? Liệu rằng người Trung Quốc có thể trách nhiệm điều đó không? Thật ra, trên thực tế, Trung Quốc nên trực tiếp ủng hộ Đài Loan xây dựng một Đài Loan Quốc. Đó mới phù hợp với lợi ích của Trung Quốc. Ngay cả Trung Quốc sẽ mất đi pháp lý thu hồi Đài Loan, nhưng Đài Loan cũng sẽ mất đi pháp lý thu hồi Trung Quốc. Hai bên hai quốc, Đài Loan không thể báo cho người Trung Quốc rằng Trung Hoa Dân Quốc mới là chính thống, người Trung Quốc nên lật đổ chính quyền Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa và hoan nghênh chính quyền Trung Hoa Dân Quốc. Nếu có một Đài Loan Quốc thì Trung Hoa Dân Quốc sẽ bị biến mất, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa sẽ trở thành chính thống, không cần trải qua chiến tranh. Nhưng mà người Trung Quốc không muốn tiếp nhận điều đó. Và lý do ở đằng sau, thật ra là đố kỵ người Đài Loan, muốn làm người Đài Loan có cách sống giống với mình thôi. Và những người Đài Loan muốn trở Trung Quốc dân chủ hóa và đến khi đó sẽ thống nhất với Trung Quốc, thật ra cũng là một chủ nghĩa trung tâm.
họ nghĩ rằng nhắc đến chủ nghĩa dân chủ thì người Đài Loan chắc chắn là ưu việt hơn người Trung Quốc. Tại vì người Đài Loan đã có trải qua nhiều năm thực hiện chế độ dân chủ rồi. Cho nên theo tiêu chuẩn dân chủ, Đài Loan là trung tâm, người Đài Loan là gương mẫu của người Trung Quốc. Thật ra, nếu họ thực sự có tinh thần dân chủ thì sẽ không mong chờ Trung Quốc dân chủ hóa. Ngay cả Trung Quốc có thể dân chủ hóa. Dân số của Trung Quốc rất đông, dân số của Đài Loan rất ít. Thế nếu hai bên được thống nhất, Trung Quốc bầu cử, người Trung Quốc sẽ trở thành người đa số, người Đài Loan sẽ trở thành người thiểu số. Lợi ích của Đài Loan sẽ bị hy sinh trong cuộc bầu cử của toàn Trung Quốc. Mình không biết tại sao họ không có nhận ra điều đó, thực sự là ngu. Cuối cùng, quan niệm sai lầm cuối cùng, nước Mỹ đang tận dụng Đài Loan để cạnh tranh với Trung Quốc. Người Đài Loan sẽ hy sinh một cách vô ích. Ok, nước Mỹ tất nhiên là đang tận dụng Đài Loan để cạnh tranh với Trung Quốc. Tại vì nếu Đài Loan không có giá trị lợi dụng, thế tại sao nước Mỹ muốn hỗ trợ Đài Loan? Tớ tưởng là hy vọng nước Mỹ là hoàn toàn vô tư hỗ trợ Đài Loan. Thực ra là một tơ tưởng an sinh, không muốn trả giá cả. Nước Mỹ không có nghĩa vụ hỗ trợ Đài Loan. Ở trên thế giới này, không có quốc gia nào có nghĩa vụ vô tư hỗ trợ Đài Loan. Ở đằng sau sự hỗ trợ chắc chắn có một mục đích mưu lợi nào đó. Chỉ có người an sinh mới hy vọng người ta sẽ vô tư hỗ trợ cho mình, vô tư hợp tác với mình. Người ta không thiếu nợ với mình. Ok, thế bây giờ nước Mỹ đang tận dụng Đài Loan để cạnh tranh với Trung Quốc. Liệu rằng bây giờ Đài Loan nên trung lập giữa hai bên. Trung lập giữa hai bên rồi thì Trung Quốc sẽ không đánh Đài Loan. Dù Đài Loan có trung lập hay không, Trung Quốc đều sẽ đánh Đài Loan. Có một số người Đài Loan nghĩ rằng dù sao Trung Quốc và Đài Loan đều là thuộc về dân tộc giống nhau. Cho nên bây giờ Đài Loan hợp tác với nước Mỹ là phản bội với lợi ích dân tộc. Mình không thể nói điều đó là đúng hay sai, đó là tùy theo nhận thức bản sắc dân tộc của cá nhân. Nhưng mà trong lịch sử Trung Quốc từng có một chính quyền độc lập, nó là hợp tác với nước ngoài để chống cự sự thống nhất của Trung Quốc. Và sau khi thống nhất rồi, nó từ một quốc gia phát triển nhất thứ hai ở châu Á trở thành một trong những khu vực lạc hậu nhất ở Trung Quốc. Chính quyền độc lập đó gọi là Mãn Châu Quốc. Năm 1905, Nhật Bản đánh bại nước Nga bắt đầu kiểm soát Đông Bắc Trung Quốc. Năm 1911, nhà Thanh sụp đổ, Trung Hoa Dân Quốc được xây dựng. Năm 1920, hoàng đế cuối cùng của nhà Thanh, Phổ Nhi, bị quân Việt đuổi ra Bắc Kinh. Năm 1932, Nhật Bản ủng hộ hoàng đế cuối cùng của nhà Thanh, xây dựng một Mãn Châu Quốc ở Đông Bắc Trung Quốc. Khi đó, công nghiệp nặng của Mãn Châu Quốc rất phát triển. Lượng sản xuất thép của nó thậm chí nhiều hơn Nhật Bản. Đến những năm 1940, dân số Mãn Châu Quốc là khoảng 50 triệu. Trong đó, 60% là người Mãn Châu. Mấy bạn chú ý, không phải là người Hán, họ là người Mãn. Và cũng có 18% là người Nhật Bản. Trong sách giáo khoa lịch sử Trung Quốc bây giờ, Mãn Châu Quốc được gọi là một chính quyền tay sai, chính quyền Nhật ngồi. Kinh tế Mãn Châu Quốc là phục vụ cho lợi ích Nhật Bản. Có nhiều người Nhật Bản làm công chức ở Mãn Châu Quốc. Mãn Châu Quốc là hoàn toàn kiểm soát bởi Nhật Bản. Ok, Mãn Châu Quốc là hoàn toàn kiểm soát bởi Nhật Bản. Đó là sự thật. Ở đây chúng ta phải hỏi một câu hỏi. Khi Mãn Châu Quốc được xây dựng, người Mãn Châu thực sự là muốn sở hữu một quốc gia độc lập hay ta thở ra chỉ muốn là người Trung Quốc, tự nguyện trở thành một trong những dân tộc thiểu số ở Trung Quốc? Nếu khi đó họ thực sự muốn trở thành người Trung Quốc, thì từ khi bắt đầu Mãn Châu Quốc không nên tồn tại. Người Nhật Bản là người ngu ngốc. Họ không nên hỗ trợ Phổ Nhi xây dựng Mãn Châu Quốc, nên trực tiếp hợp tác với chính phủ Trung Ân của Trung Quốc khi đó. Nếu khi đó họ thực sự không muốn trở thành người Trung Quốc, muốn xây dựng một quốc gia người Mãn, nhưng họ không mãn nguyện vì Mãn Châu Quốc trên thực tế là kiểm soát bởi người Nhật Bản. Nếu khi đó có một số người Mãn kêu gọi rằng Nhật Bản tận dụng Mãn Châu Quốc, họ đầu tư Mãn Châu Quốc đều là vì lợi ích của Nhật Bản, cho nên bây giờ người Mãn không nên hợp tác với Nhật Bản nữa. Họ là người ngu ngốc, tại vì nếu không có người Nhật Bản, Mãn Châu Quốc sẽ không bao giờ tồn tại. Họ cũng không có cơ hội phản nàn điều đó, tại vì họ đã bị Trung Quốc thôn tính rồi. Dù sao, khi Nhật Bản kiểm soát Mãn Châu Quốc, họ có phát triển ra một công nghiệp nặng rất tiến bộ trong khi đó và huấn luyện ra nhiều kỹ sư tốt. Sau khi Trung Quốc thống nhất Mãn Châu Quốc rồi, chính phủ Trung Ương lấy đi tất cả tài nguyên và nhân tài ở đó và phân phối đến các địa phương. Những nhân tài mà do Nhật Bản huấn luyện ra trở thành cơ sở quan trọng của công nghiệp nặng ở Trung Quốc. Và sau đó Đông Bắc Trung Quốc mất đi nhân tài của mình nữa, trở thành khu vực lạc hậu nhất ở Trung Quốc.
Nếu chúng ta lấy Đài Loan bị thống nhất, thế kết cục sẽ là giống nhau. Ok, quay trở về vấn đề trong khi bắt đầu, khi mình du học ở Đài Loan, có nhìn thấy trong cuộc bầu cử, người ứng cử phải luôn luôn kêu gọi mình là yêu mến Đài Loan. Bây giờ nhìn lại, chính là vì ở Đài Loan có nhiều người thiếu ý thức quốc gia, cho nên người Đài Loan có tâm lý là sợ hãi, tầm lớp tinh hoa của họ sẽ không đại diện lợi ích của họ, tức là sẽ cấu kết với chính phủ Trung Quốc. Thiếu ý thức quốc gia chính là một chủ trương là thiếu trí tuệ chính trị. Chúng ta có thể nhìn thấy rằng mức độ phát triển kinh tế không có liên quan gì với mức độ của trí tuệ chính trị.